Cổ kinh Đức Thế Tôn diễn bày về cực lạc, nơi được cho là không khổ toàn vui, hạnh phúc an lành theo thời gian tĩnh tại. Người nghe kinh lại mang ra so đo với thế giới khổ lụy chốn hồng trần, nhưng có lẽ đã quên rằng cõi giới bên kia là cõi giới của tâm thức vô tánh vô tác, không mong cầu, không đến cũng chẳng đi, thuần thiện oai nhi và tràn đầy chánh niệm. Cư dân bên đó có chạy theo ái dục hồng trần, tâm họ có ác ý cố tình ganh đua gây nhiều phiền lụy không? Người ta không có khổ đâu, vì tâm họ lúc nào cũng tràn ngập yêu thương chói sáng, không tham đắm giận hờn lung lạc si mê. Men theo lời kinh để thử xem một ngày chúng sanh bên Tây Phương sống phúc lạc như thế nào, tự khắc chúng ta sẽ nhận chân đâu là ngọn nguồn của hạnh phúc. Sáng hứng hoa đi khắp mười phương dân cúng Phật, trưa về họ thực thiện hành trong chánh niệm từ bi, chiều nghe thuyết giảng diệu pháp học kinh, tối đến lại chuyên cần nhiếp phục tâm mình vào định. Cả ngày sống trong giới định tuệ như thế, làm sao khổ đau có thể chen vào? Trong khi chúng sanh cõi ta bà, lòng chấp nặng ưu tư, tâm không rong ruổi về tương lai, thì lại trôi dạt về những tiếc thương sầu đau của quá khứ. Tim người chật hẹp thiếu sự hiểu biết bao dung, hành động khẩu ý thân tuôn trào trong dục vọng, tam độc dẫy đầy, lửa tình rực cháy, tự mình thiêu đốt, tự mình hủy hoại thân tâm. Lòng chưa nghĩ tưởng xả buông, lấy gì làm căn cơ để khép mình vào định tuệ. Cái gì cũng muốn có, nhưng duy nhất khổ đau thì lại tránh né, chẳng muốn đến với mình. Đạo lý này lấy đâu ra để thỏa mãn lòng người tham lam lạ lùng quái đản đây? Lòng chỉ muốn đơn thuần hạnh phúc, nhưng tâm lại chối bỏ khổ đau. Thế chẳng phải mình đã quá tham lam vị kỷ sao? Một khi chấp nhận bước vào cuộc chơi, thì cũng hãy hiên ngang mà đối đầu với thử thách. Chấp nhận trôi nổi giữa chốn hồng trần, thì cũng bản lĩnh mà dẫm đạp lên những chướng ngại chông gai. Đời không cho ai cái gì tốt đẹp, vui vậy mà không để lại những tủi hờn, đau đớn. Muốn gót chân không lắm lem bùn đất, thì đừng cố chấp si mê mà bước vào vũng đời lầy lội tối tăm. Thích cảnh thanh tịnh an nhàn, thì tâm đừng chạy theo thị phi nơi trần cảnh. Qua một đêm dài lạnh giá, ngày mới nắng lên lại tươi đẹp rạng ngời. Người càng kinh qua nhiều khổ lụy trần lao, trái tim từ quan bao dung ngày càng thêm rộng lớn. Muốn hết khổ đau thì lòng đừng ôm quá nhiều mộng tưởng. Muốn giải thoát khỏi luân hồi thì lòng đừng chấp chứa tham ái thiên thu. Thương nhưng không nắm không tìm, khổ nhưng không đè nén, không tìm tàu hay trốn chạy. Người làm khổ ta khó tha thứ được, thì cũng phải cố tha thứ bao dung. Đối với chấp giữ trong cuộc đời, dầu khó buông được, nhưng cũng phải buông tay mạnh mẽ. Dừng lại mọi sự mong cầu, đó chính là đạo đức. Mọi sự đến đi trong đời, cơ hội như mây bay trên núi, nước chảy bên đồi, lên xuống gập ghềnh, cuối cùng cũng xuôi về biển lớn. Bước qua những tháng ngày không bình yên, chỉ có thể bằng con tim bao dung chấp nhận. Tâm thái điềm tĩnh mới có thể nhận ra được chẳng có gì là tồn tại mãi mãi lâu dài, dù đó là hạnh phúc hay khổ đau đi nữa. Sống chỉ có thể làm lay động mặt hồ, nhưng không thể khuấy động nước trong lòng sông. Người có nội tâm nông cạn dễ bị dao động và tổn thương trước khổ đau nghịch cảnh. Khí chất hơn nhau ở sự bình thản, khả năng bất động trước khổ đau nghịch cảnh đến với mình. Cái gì hướng vào trong, kết tụ thì cô đặc và vững chãi lâu bền. Cái gì hướng ra bên ngoài thì không an tịnh, giãn nở, tán loạn và bấp bênh. Hành trình của hạnh phúc và bình an cũng thế. Đó là hành trình trở về, hướng nội và đi tới tận cùng cốt lõi của tâm, để tìm ra đâu là bản chất của sinh diệt, đâu mới là hạnh phúc chân thực của mình. Hãy kể ra xem
đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày, mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà thôi. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm, thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kiềm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu. Hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua. Lặng yên giây phút này, ngồi xuống cùng cỏ cây, nhìn nắng reo trên lá, ngủ trên đầu ngón tay. Lặng yên từng phút giây, nghe tim mình gõ nhịp, 3.600.000 ngày, có khi nào mỏi mệt. Lặng yên và nhận biết, hoa kia cũng là người, chẳng vì ai tươi nở, mà hoa cứ mỉm cười. Lặng yên nghe mưa nhỏ, tí tách ngoài mái hiên. Mưa nghìn năm vẫn thế, vui buồn cảm nhận riêng. Lặng yên nghe gió thoảng, mang theo hương trần gian. Đến đi không hò hẹn, cảnh gió đời thênh thang. Lặng yên và thư thái, nhìn mây bay cuối trời. Buồn cái tôi nặng nặng, thấy mình là muôn nơi. Rất nhiều khi, nỗi đau khổ của con người xuất phát từ nỗi sợ bị mất một điều gì đó, mất ai đó vốn đã rất quen thuộc với mình. Khi thực sự bị mất mát, họ chao đảo, mất luôn mục đích sống, rơi vào khổ đau, không cách nào chấp nhận được sự thật. Thực ra, không ai có thể mất những thứ mình không sở hữu. Cái gì đã thật sự thuộc về bạn thì sẽ luôn luôn thuộc về bạn. Cái gì không thuộc về bạn thì dù bạn có cố gắng giữ chặt, gắn níu kéo thế nào thì nó vẫn sẽ cứ rời đi.
Khi bạn nhận ra được những thứ bạn đang khăng khăng nhất định phải có, rồi sau đó dần bớt mưu cầu chúng, bớt phụ thuộc vào chúng, thì bạn sẽ dần tự do hơn, hạnh phúc hơn. Hãy cứ yêu thương chân thành nhất có thể, nhưng cũng đừng để sự an nhiên, hạnh phúc của chính mình phụ thuộc quá nhiều vào một ai đó. Rồi một ngày ta hiểu ra, thậm chí thân này chẳng phải ta. Mảnh tâm dính mắc làm đau khổ, nhẹ nhàng buông, sống thật bao la. Một chút của những bước chân, cố hương ngàn dặm cũng gần một khi. Một vài đá sỏi li ti, hẹn nhau thành núi tu di có ngày. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui. Một chút nhường nhịn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Một chút xoa dịu nỗi buồn, khô khan dòng lệ tuổi hờn bấy lâu. Một chút lời hỏi han nhau, lòng biên giới bỗng nhịp cầu bắc sang. Một chút thôi, giọt nắng vàng cũng làm ấm buổi đông sang lạnh lùng. Một chút nến giữa gian phòng, bóng đêm muôn thuở, bàng hoàng lặng thinh. Một chút tiếng kệ lời kinh, chiều kia rơi vỡ tâm tình u mê. Một chút gieo hạt bồ đề, vị lai hoa giác xum xuê đầy cành. Một chút là ý niệm lành, đâu ngờ giọt nước viên thành cơn mưa. Một chút ni chớ hững hờ, đời nghe an lạc từng giờ gọi tên. Một chút này chẳng bỏ quên, con đường hạnh phúc bước thênh thang hoài. Để có thể tồn tại, con người không thể sống biệt lập, mà cần luôn tương tác với bạn bè, gia đình, xã hội và với cả vũ trụ bao la. Dù ta có tài năng đến đâu, dù chuẩn bị kỹ càng đến mức nào, thì những điều bất như ý vẫn cứ xảy ra theo lẽ tự nhiên của nó. Có thành, ắt có bại, có hợp, ắt có tan. Nhưng hầu hết mọi người chẳng ai muốn bại bao giờ. Loài người khổ đau là bởi có mong muốn mọi sự thường hằng, trong khi bản chất cuộc đời là vô thường. Có những lúc đối diện sự tàn phá của vô thường, con người như sắp gục ngã. Nhưng nếu biết thẩm thấu triết lý duyên sinh, con người sẽ hiểu rằng bấy lâu mình đã hưởng thụ quá nhiều những tặng phẩm của vũ trụ. Nay vũ trụ lấy lại một ít để chia sớt cho người khác. Đó là lẽ tự nhiên, chứ đâu có gì là cay đắng. Mặt khác, có những người bất chấp khổ đau của người khác để tư lợi cho mình, để làm vui cho chính mình. Thế nên, trong cái được cái vui của người này luôn tiềm tàng cái mất cái buồn của người khác. Nhưng thôi, nhìn làm chi mặt trái của xã hội, vì bản chất của cõi đời luôn là thế. Biết buông xả và buông xả được thì lòng mới an vui. Mọi khổ đau, hạnh phúc vốn từ tâm sinh ra, cũng từ tâm mà biến diệt. Thế nên, tâm ta như thế nào, thì cảm nhận của ta về chính cuộc đời ta sẽ như thế đây. Bao giờ dứt nợ người ơi, bao giờ mới được thảnh thơi một ngày. Vui gì cây cuộc trả vây, một vòng khép kín đọa đầy nhân sinh. Đầu dây mối nhợ do mình, ai người dứt nợ nắm nhìn bao la. Nhân sinh đông đúc, hồng trần đầy thị phi, người đi lướt qua nhau nhiều phú kể. Trong triệu triệu sát na là có đôi lần tương ngộ, trong vài lần tương ngộ hiếm hoi được đôi lần một đoạn đường sinh tử đi bên cạnh nhau. Trong một vài lần ở cạnh nhau ấy, chắc gì tìm được người vì nhau mà thấu hiểu. Bởi thế, người trong nhân gian ngước mắt lên trời xanh, cúi đầu nhìn đại địa, cảm thán hỏi cùng trăng sao tuế nguyệt. Quen biết đầy thiên hạ, tri kỷ
được mấy người. Nếu ai đó trong đời này gặp được người hiểu mình, coi như người đó quá may mắn. Bể khổ sinh tử mênh mông không chốn tận cùng, ký tất buồn thương của kiếp người chấp chồng dài theo năm tháng. Chúng ta cần một người thấu hiểu lắng nghe để đi qua những ngày tháng nặng nhọc trên cõi trần ai. Lắng nghe được bằng cả thấu hiểu và yêu thương không làm được gì to tát lớn lao, nhưng cũng khiến nỗi khổ niềm đau vơi đi rất nhiều. Vì thế nên trong Phật giáo Đại Thừa có hình tượng một vị Bồ Tát lắng nghe sâu với tình thương cho chúng sanh bớt khổ. Người có thể mang đến hạnh phúc và làm cho người bớt khổ đích thị là một bậc đại nhân hiếm gặp trong chốn ta bà. Và nếu có lòng, ai cũng có thể trở thành những bậc đại nhân vì cuộc đời mà biểu hiện. Người ta chỉ làm tổn thương nhau vì người ta chưa thấu hiểu. Nếu đôi mắt nhân sinh có thể nhìn thấu tâm can, thấu tận ngọn nguồn của những ký tức khổ đau của vô lượng kiếp luân hồi mà một người phải chịu đựng, thì họ sẽ chẳng thể nào đành lòng chất lên đầu của kẻ khác một chút khổ đau nào thêm nữa. Người gây ra khổ đau cho kẻ khác lại chính là những người đã hoặc đang ôm trong mình những giày vò, thương tích, tổn thương. Một người sống có nhiều hạnh phúc bình an thì trong tim không thể chứa đựng quá nhiều khổ đau đến vậy. Thấy được điều này để biết rằng người gây ra khổ đau cũng là nạn nhân của những đau khổ. Họ thiếu một chút phước duyên để thực tập làm thăng hoa những khổ đau và biến khổ đau thành tình thương và trí tuệ cho mình. Một người chưa dễ thương, một người có quá nhiều sân hận, cần rất nhiều sự bao dung, tình thương và sự thấu hiểu của kẻ khác. Tiếc thay, vì chưa thấu hiểu nên khi bị ai đó làm đau, người ta lại nén khổ đau nhiều hơn trở lại kẻ làm đau mình. Và cứ thế, nỗi khổ niềm đau ngày một thêm sâu, không hồi kết. Người có trí tuệ sâu và có tình thương lớn là người đủ dũng khí ôn nhận những nỗi đau của mình mà không phản kháng hay làm vung vãi nỗi đau của mình lên kẻ khác. Ngọn lửa khổ đau khi chạm tới những người này, chúng phải dừng lại và hóa thành những cơn gió làn mây, vụt thoát lên trên chân trời tự do, cao rộng ngàn đời, để trên mặt đất chỉ còn lại bình an và những cánh hoa vàng lặng lẽ rơi, gối đầu không mộng mị. Nếu một ngày ai đó gửi cho mình một gói quà chứa đầy khổ đau nước mắt, hãy cứ an nhiên trong lành mà mở nỗi đau khổ ấy ra xem, mỉm cười và gói ghém lại cẩn thận rồi cất vào đâu đó. Cũng đừng bận tâm hay trách móc người gửi tặng mình. Không sao đâu, chỉ là người ta chưa thấu hiểu. Đôi khi trời ngập nắng, bỗng nghe lòng đổ mưa. Một chiều mưa nhạt nhòa, hồn lung linh bóng nắng. Có khi trong bình lặng, gần gần niềm xôn xao, giữa hạnh phúc ngọt ngào, thoảng nghe mùi cay đắng. Lắm khi trong sầu hận, vẫn nồng nàn thương yêu, nơi khóe mắt trời chiều, phía sau vàng rực lửa. Nhìn sâu trong lời hứa đã nhuốm màu phôi pha, đôi môi nào thật thà, chợt quên mình gian dối. Bước chân ngày lễ hội đã vang lời quạnh hiu, biển bình yên buổi chiều, vỗ sóng ngầm khao khát. Đồng tương phùng khúc nhạc, sóng sánh màu ly bôi, về đối diện đơn côi, lặng nghe niềm hạnh phúc. Chim bao mà rất thật, mở mắt lại say nồng, đời là một dòng sông chảy xuôi cùng mộng mị. Cuộc đời lạ nhỉ, sống vỗ bờ nhị nguyên. Ôi ta về cõi thiền, lặng hai miền mỏi mệt, vui nào hơn tịch diệt. Một trong nhiều nỗi khổ tâm của con người khi sống giữa đời này là đòi hỏi sự tuyệt đối ở nơi hành xử của người khác dành cho ta. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối từ những người khác, thì những hạnh phúc sẽ có mặt trong tầm tay và tận hưởng ngay phút giây hiện tại.
Khi ta biết chấp nhận sự tương đối, lòng ta sẽ thêm độ lượng, tin yêu con người và cuộc đời, bớt bất mãn và thất vọng. Thật ra, nền tảng cuộc sống này chính là sự hỗ tương giữa người này và người kia, giữa cái này và cái kia, giữa thế giới này và thế giới kia, giữa đời này và đời kia. Không ai sống mà không chết, cũng không có cái gì chết mà không tái diễn trở lại dưới hình thức này hoặc dưới hình thức khác. Vì sống là hỗ tương, nên cuộc sống là tương đối. Cho nên ở đời, không ai có thể sống hoàn toàn độc lập, cũng không ai là hoàn hảo tuyệt đối. Sống tuyệt đối là sống mà không chết, hay chết mà không còn tiếp tục luân chuyển tái sinh. Sống tuyệt đối là sống không có một chút lỗi lầm. Điều này chỉ có thánh nhân thì may ra có thể. Nếu bạn lắng đi cái tâm thành kiến mà nhìn kỹ vào những người mà bạn đang thù ghét nhất, bạn sẽ phát giác một điều thú vị rằng ở nơi họ vẫn đang tiềm tàng những cái thật dễ thương. Thế nên, phải chăng sự dễ ghét ở nơi những người bạn đang thù ghét ấy chỉ là những cái dễ ghét tương đối mà thôi? Và khi bạn quan sát khách quan những người bạn đang yêu thương, trân trọng nhất, bạn sẽ thấy ngay rằng họ cũng có những sơ suất, lỗi lầm, có nhiều điểm không hoàn hảo. Thế nên, phải chăng những điểm dễ thương ở nơi những người bạn đang quý trọng ấy cũng chỉ là sự dễ thương tương đối mà thôi? Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ không thù ghét thậm tệ quá đáng những người ta cảm thấy không dễ thương. Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ buông bỏ và thoát ra được những nhiệt tình mê muội, những cư xử cảm tính theo kiểu khi thương cụ ấu cũng trọn. Nói tóm lại, khi ta có cái nhìn khách quan vào thực tại, ta sẽ có những cảm giác dễ chịu khi tiếp xúc với những quan điểm, với những người dễ thương hay không dễ thương. Xưa nay, con người thường tự động giam hãm mình trong ngục tù của thương và ghét, của những sự tuyệt đối do con người tự tạo dựng. Ta không tuyệt đối, nhưng ta lại muốn mọi điều chung quanh phải tuyệt đối, và đó là lý do khiến ta khổ. Một khi bạn đã ngộ ra điều này, xin hỏi bạn rằng ai là người có thể giúp bạn sống hạnh phúc hơn, tư duy tích cực hơn và hành xử khách quan hơn? Chỉ một người duy nhất. Là ai? Đó chính là bạn. Nếu thường tâm niệm đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ cảm thấy dễ dàng và dễ chịu trong mọi mối tương giao. Hạnh phúc chỉ bắt đầu nảy nở khi ta biết chuyển đổi cái nhìn từ nội tại. Hạnh phúc chỉ đến khi lòng ta thực sự mở cửa mà thôi. Một mảnh hồn nho nhỏ như mây hoài lang thang, chẳng khi nào dừng lại, sống lạc loài hoang mang. Hồn âu lo thấp thỏm trên vạn nẻo đường đời, niềm vui nằm phía trước, cỏ xanh bên kia đồi. Hoa từng ngày tươi nở, nhưng đời không nụ cười, mỗi ngày hoài trăn trở, hạnh phúc nào xa xôi. Một hôm hồn an tình, quay trở về với thân, thở vào ra dừng lại, nghe đời vui trong nở. Thì ra chân hạnh phúc nằm ngay trong cõi lòng, bình yên và sâu lắng, chan hòa cùng mênh mông. Một mảnh hồn vui thủn vừa tìm thấy quê nhà, tại nơi này đã đủ, dứt thanh trầm xót xa. Như một chiếc lắc đồng hồ, cuối cùng rồi cũng trở về với trạng thái tĩnh lặng. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm bồn ba lưu lạc, cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn ôm một tâm niệm thương người,
chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lạnh. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác. Vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn. Lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào, mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh, thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngập lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Cuộc đời một con người như một đồ thị hàm số, tung hoành lên xuống theo các ẩn số cao thấp ngắn dài. Vào điểm nông cạn hay thâm sâu thì cuối cùng cũng đi ngược trở về gốc chân không ban đầu của thực tánh. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau và đứng lên chấp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi. 3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành, giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Đối diện và sống với thực tại quả thật là một việc làm không mấy đơn giản, không chút dễ dàng, nếu không nói đòi hỏi một nền tảng định tâm vững chắc, một sự kiên trì bền bỉ theo đuổi phương pháp thực tập chân chính để phát triển phẩm chất nội tâm mình. Do thiếu sự huân tập định tâm nên đa phần chúng ta có xu hướng sống ở hiện tại mà lạc giữa hiện tại. Nếu không bị kéo về quá khứ thì lại trôi lạc đến tương lai, ràng buộc trong những dự định hoặc những việc vặt vãnh của đời người, không gì khác ngoài tiền tài, sắc dục, danh vọng, ăn uống, ngủ nghỉ, giải trí, mua vui. Trăm triệu triệu tư tưởng sinh khởi mỗi ngày, có bao nhiêu tư tưởng là bất thiện, bao nhiêu tư tưởng không cần thiết, và tư tưởng thiện chiếm số lượng ít ỏi bao nhiêu. Những tư tưởng sinh khởi trong tâm dù do mình chủ động hay không chủ động tác ý thì vẫn mang một dấu ấn riêng đậm nét của mỗi người. Mỗi tư tưởng lại mang về một dạng thức năng lượng tương đồng với một cảnh giới phù hợp tần số mà nó biểu hiện. Một tư tưởng tình thương cao thượng bao dung chắc chắn sẽ khiến bệ phóng và điểm tiếp nhận nguồn năng lượng đạt một trạng thái quân bình, an lạc và hạnh phúc. Trái lại, tư tưởng sân giận, tham lam, ích kỷ và ác tâm sẽ kiến tạo một luồng từ trường nóng bức, ngột ngạt và nặng nề bao quanh người phát ra và người tiếp nhận những tư tưởng đó. Người thương, đừng than trách số phận sao lại đặt lên vai ta quá nhiều khổ đau, khó khăn, chướng ngại. Suy cho cùng, khổ đau, khó khăn, chướng ngại, nghịch cảnh cũng như mũi tên do chính chúng ta bắn ra, du hành một vòng rồi quay ngược trở lại bắn trúng vào chính bản thân mình. Nếu thứ mình phát ra không phải là mũi tên mà là một bông hoa thì cái quay trở lại nhất định là đóa hoa, chứ không thể là cung tên hay giáo mát. Bình yên không thể cầu xin, ban cho hay kiếm tìm ở một nơi nào khác. Bình yên bắt đầu trong từng tâm niệm nhỏ nhoi của mỗi con người. Kho tàng tuệ giác của Đức Phật đồ sộ to lớn. Nếu như không có đủ thời giờ để học và hành thì chỉ cần ghi nhớ một điều duy nhất: giữ tâm ý trong sạch. Khi tâm ý trong sạch, ý niệm bình yên, lời nói và việc làm tự nhiên đoan chính. Bình an không xa, bình yên ở ngay đây, ngay hiện tại bây giờ. Bình yên trong từng ý niệm. Ta chợt nhận ra ta hư ảo, với cam thân các bụi thế gian. Trong giấc mộng đời ta say ngủ, trói thân ta
trong các bụi vô thường. Ta tĩnh lặng trong từng hơi thở, lắm chân tâm để tìm lại chính ta, để tìm lại những gì ta lạc mất, để biết rằng ta không phải là ta. Hạnh phúc phải chăng chính là khi chúng ta có được bình yên sau tất cả những mất mát mà bản thân đã phải nếm trải? Hạnh phúc chính là bình yên, và có được bình yên, chúng ta sẽ có được nhiều điều lớn lao. Đó chính là sự viên mãn của cuộc đời mình đằng sau mọi nỗi đau mất mát kia. Khi chúng ta chưa có được bất kỳ thứ gì chắc chắn trong tay, chúng ta luôn cố gắng không ngừng nghỉ, nỗ lực nhiều đến mức quên đi cả năm tháng thanh xuân của mình để có được chúng. Chúng ta sống không thể thiếu tiền bạc, không thể thiếu đi tình yêu, và càng không bao giờ quên bản thân còn có một thứ cảm giác mà bất kỳ ai cũng mong muốn đạt được nó. Đó chính là sự hưởng thụ. Chúng ta sống cùng thanh xuân của mình hay đang đánh đổi nó? Sẽ có đôi lần chúng ta tự nhủ với chính mình, đã bao nhiêu năm trôi qua, mọi thứ trôi qua nhanh chóng quá. Đúng vậy, thời gian là thứ trôi qua không kịp níu giữ, và chúng ta cũng chẳng có sức mạnh mà níu giữ nó quay trở lại. Sự chạy đua để có được những thứ chúng ta thèm khát làm nên thanh xuân của chúng ta. Thanh xuân, cứ nghĩ rằng đời người không ai vì nó mà đánh cược tất cả mọi thứ để làm nên cho mình một thanh xuân tươi đẹp nhất, trọn vẹn nhất. Nhưng đến khi chúng ta có được mọi thứ trong tay, chúng ta quay trở lại tìm, thì thanh xuân của mình đã trôi qua rồi. Năm tháng nhanh như chớp mắt. Chúng ta phấn đấu để có được mọi thứ, và sự phấn đấu là điều chúng ta nên làm. Nhưng ranh giới giữa tham vọng và sự phấn đấu rất mong manh. Thời điểm đã có được những gì mong muốn, chúng ta lại mong có thêm nhiều hơn nữa. Chúng ta cho rằng chúng ta chỉ sống một lần trong cuộc đời này. Vậy nên, nếu có thể làm được gì cho cuộc đời mình thì đừng ngại ngần, hãy cứ làm thôi. Đôi khi, sự buông bỏ chính là điều tàn nhẫn đối với mỗi chúng ta. Buông bỏ những gì chúng ta cố gắng đạt được không khác gì xóa bỏ đi những khoảnh khắc làm nên cuộc đời mình. Chúng ta sẽ rất khó để buông bỏ bớt đi vài thứ làm chúng ta hạnh phúc. Nhưng sự đánh đổi nào cũng có giá trị nhất định của nó. Cuộc sống quả thật thú vị và dễ chịu biết bao. Có những thứ vơi đi bớt, đến chậm vài năm, không chứng tỏ bản thân mình không đủ tài giỏi. Hạnh phúc thật ra không xa lắm đâu, càng không quá khó để có được. Chỉ cần chúng ta biết làm như thế nào để cuộc sống bớt xô bồ, bớt vội vã, không suy nghĩ quá nhiều, đừng tạo cho mình những công việc khiến bản thân phải làm việc như một cái máy, không cảm nhận được những gì mình trải qua mỗi ngày. Và quan trọng nhất, đừng vì chuyện tình cảm, đừng vì một người xuất hiện trong cuộc đời mình là mình chạnh lòng đôi ba lần mà đánh mất cả cuộc sống hiện tại. Khi nhu cầu tìm hạnh phúc càng thấp, thì chúng ta sẽ dễ dàng cảm nhận được bản thân mình có được nhiều hạnh phúc hơn. Bình yên là như vậy, dễ dàng được trông thấy, dễ dàng đến với chúng ta, dễ dàng nắm bắt, nhưng phụ thuộc ở chúng ta, phụ thuộc vào chính những quyết định của mình. Cuộc đời này không cần quá nhiều thứ làm chúng ta hạnh phúc đến cùng một lúc. Chậm vài năm, bớt vài thứ mà đổi lại được bình yên. Cuộc sống của mỗi chúng ta đều có những xuất phát điểm khác nhau. Không thể so sánh, càng không thể quy đồng ai ai cũng như nhau. Có người coi trọng vật chất tiền bạc. Những thứ đó vì rất khó khăn mới có thể có được. Đôi khi còn phải đánh đổi cả máu mới có thể có được, thì quý trọng là lẽ hiển nhiên. Có người coi trọng sở thích, đam mê của mình. Nhiều người từ bỏ tất cả mọi thứ để làm những gì mình thích, mình cho là đúng. Thế nên, cả cuộc sống của họ chỉ nghĩ đến những điều đó. Sống cho hoài bão, ước mơ, lý tưởng của cá nhân mình chẳng có gì là sai. Mỗi người sẽ có những sự lựa chọn khác nhau. Đã có rất nhiều lần trong cuộc đời, tôi đánh mất đi nhiều thứ. Gia đình đổ vỡ, tình yêu tan vỡ trong phút chốc, nợ nần đến mức gần như làm tôi tuyệt vọng. Tôi không còn một chút sức lực để có thể tự đứng dậy trước những khủng hoảng đến liên tiếp như thế.
Có nhiều người quay lưng lại với tôi. Họ hạn chế nói chuyện với tôi, không còn thân thiết như trước kia nữa. Đúng vậy, chẳng mấy người dành thời gian quý giá của mình để an ủi động viên một người đã mất đi tất cả, đã không còn gì trong tay và mang một khoản nợ khá lớn. Có lẽ họ sợ liên lụy hơn là mất thời gian dành cho tôi. Có lẽ họ sợ sự nhờ vả của tôi hơn là chia sẻ để giúp tôi được an lòng. Cứ như thế, họ dần dần rời khỏi cuộc sống của tôi một cách nhẹ nhàng và chẳng có một lời phân trần. Nhưng tôi mới nhận ra, khó khăn không có gì đáng sợ. Khó khăn cũng giống như một bài toán, giúp cho chúng ta có được cho mình những đáp án mà chúng ta chưa thể trả lời trước đó. Nếu ngay thời điểm bạn khó khăn nhất trong cuộc đời, có một ai đó vẫn bên cạnh bạn, thì nhất định bạn phải biết quý trọng. Niềm tin là một thứ vô hình, không ai trông thấy được và cũng không thể làm ra được nó. Nhưng bạn có thể cảm nhận được niềm tin mà một người dành cho bạn vào khi bạn gặp khó khăn và khủng hoảng nhất. Người ta quyết định bên cạnh bạn vì họ tin rằng bạn sẽ vượt qua được tất cả mọi thử thách kia. Không có bất cứ điều gì có thể làm bạn nản lòng, nhục chí. Người ta vẫn bên cạnh bạn, đối xử tốt với bạn. Vì bạn chính là bạn, con người thật sự của bạn, tính cách thật sự của bạn, chứ không phải vì bạn là người đã có tất cả mọi thứ trong tay, giàu có, quyền lực và họ có thể trông cậy hay dựa dẫm được ở bạn. Họ là những người hơn ai hết hiểu được những khó khăn mà bạn đang nếm trải. Đời chông chênh, tình người mấy ai dễ dàng tìm được tri kỷ thật sự. Bạn bè, anh em bình thường sẽ bên cạnh ta rất nhiều, vui vẻ tìm đến với nhau, có tiền cùng nhau trải nghiệm du lịch, mua sắm đắt tiền, cuộc sống vui vẻ sung túc, ai mà chẳng ham. Lúc khó khăn là thời điểm đánh giá được sự kiên nhẫn, thật lòng của những người xung quanh đối với bản thân mình. Thực tế khi tiền bạc mất đi, công việc mất đi, mất hết tất cả rồi, liệu có còn đủ sức để giữ lại mọi người bên cạnh mình mà không chi ly tính toán hay không? Người rời bỏ chúng ta chắc cũng không ít. Người ngoảnh mặt làm ngơ xem chúng ta xa lạ, vô hình cũng sẽ có. Nhưng quan trọng nhất vẫn là lòng dạ con người. Nhìn thấy được nó, hiểu được nó mới làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn để vượt qua tất cả, mạnh mẽ để yêu thương hơn những người còn ở bên cạnh chúng ta. Sống vì người ở lại, buông bỏ vì những người rời xa ta. Biết ơn những người luôn đặt niềm tin ở mình đến tận phút giây cuối cùng. Nói câu từ chối đối với những ai không đặt niềm tin ở mình. Niềm tin là thứ tuy khó có được, nhưng chỉ cần người khác muốn thật lòng với bạn thì họ sẽ không ngần ngại cho bạn niềm tin của họ. Sống tốt lên, đừng sợ khó khăn, vì ít nhất cũng sẽ có một người tin tưởng bạn. Sống tốt lên vì chúng ta, vì tất cả những ai dành niềm tin quý giá của họ cho chúng ta. Nếu chúng ta gục ngã, chẳng khác nào chúng ta đã mang lại cho họ một nỗi thất vọng rất lớn. Và sự thất vọng sẽ làm con người ta đau lòng. Thế nên, dù có chuyện gì, thì cũng nên sống tốt, sống thật tốt. Chúng ta cũng như những đóa hoa bay, tung cánh vượt lên bầu trời cao, trải qua phong ba nắng hạn, thì cuối cùng rồi cũng đáp trở về bình yên nơi đại địa. Thời gian một kiếp người không đủ nói lên chiều dài sâu xa của đoạn đường luân hồi sinh tử. Có thể sẽ là nghìn kiếp vạn năm, bồn ba lưu lạc, cũng có thể chỉ là một sát na mong manh, bỗng chốc trí tuệ sáng bừng. Những ước định đời người thường bị giới hạn trong nghịch cảnh và khổ đau. Ai có trải qua khúc đoạn trường mới có thể thấm nhuần tình thương vạn thể. Đôi khi lòng giản đơn, ôm một tâm niệm thương người, chỉ cần một chút thấu hiểu, một chút từ bi, lỗi lầm lại hóa thành ánh sáng. Khổ đau ai ai cũng e ngại, dục lạc cố cản cũng lại lao vào. Người chỉ muốn phần an yên, phần đắng cay chẳng ai thay ta nhận lành. Ước vọng bình yên vốn dĩ chẳng khó tìm, chỉ cần lòng người chịu buông bỏ, không tranh đoạt, không mong cầu, không nắm giữ, không tạo tác. Vô sự tại đây, rỗng rang có mặt. Đâu cần phải ngửa mặt kêu trời xanh, cúi đầu tìm bậc quý nhân cứu nạn.
lâm vào nguy khó, chân dẫm đạp khổ đau cũng là để cho ta trải nghiệm cái cảm giác đoạn trường mà ta vì vô minh đã từng gây ra cho chúng sanh suốt bao năm, dù là vô tình hay hữu ý. Không có nỗi khổ đau nào giống nỗi khổ đau nào, mỗi đoạn đường sinh tử lại chất chứa thêm nhiều bài học trải nghiệm khác nhau, cốt để cho trí tuệ lớn thêm, đậm sâu cùng năm tháng. Thế gian có bao nhiêu chúng sanh, thì hồng trần có bấy nhiêu trải nghiệm. Ngập lặng trong biển khổ nhân gian là nơi bắt đầu đoạn hành trình trải nghiệm của riêng mỗi người, nhằm tìm ra cho mình bản chất chân thực vẹn nguyên của tạo hóa. Khổ đau không đáng lo sợ, quan trọng là ta nhận ra được gì từ chính những nỗi khổ niềm đau và đứng lên chắp vá lại trái tim mình. Đừng lo sợ, đừng hoang mang, cứ ôm trái tim sáng trong mà đi vào cuộc đời với tâm hồn rỗng lặng, mắt thấm từ bi. 3 bước trên đường có thiện thần đưa chân dẫn lối. Người đồng lý tưởng, cảm ứng tất thành, giữa chốn nhân gian, người không cô độc. Mọi sự rồi lại qua, ta rồi sẽ yên bình trở lại. Nếu một ngày mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà thôi. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu đen, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kiềm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu. Cuộc sống luôn có hai mặt tốt xấu cùng tồn tại. Quan trọng là chúng ta chọn tập trung năng lượng của mình vào mặt nào. Tại sao chúng ta cứ chăm chăm vào những điều tiêu cực để rồi bi quan và tuyệt vọng? Sao trong những lúc ấy chúng ta không nhìn vào những điều tốt đẹp vẫn luôn luôn hiện diện trong cuộc đời này để nhận ra mình vẫn còn lý do để tiếp tục yêu thương, và do đó ta vẫn còn lý do để tiếp tục hy vọng. Bên cạnh đó, chúng ta cũng nên cảm ơn cuộc đời đã cho ta cơ hội để đau khổ, để rồi từ đau khổ ấy ta mới biết đồng cảm với đau khổ của người khác và yêu thương cuộc đời, yêu thương con người nhiều hơn. Đối diện và sống với thực tại quả thực là một việc làm không mấy đơn giản, không chút dễ dàng, nếu không nói đòi hỏi một nền tảng định tâm vững chắc.
một sự kiên trì bền bỉ theo đuổi phương pháp thực tập chân chính để phát triển phẩm chất nội tâm mình. Do thiếu sự huân tập định tâm nên đa phần chúng ta có xu hướng sống ở hiện tại mà lạc giữa hiện tại. Nếu không bị kéo về quá khứ thì lại trôi lạc đến tương lai, ràng buộc trong những dự định hoặc những việc vặt vãnh của đời người, không gì khác ngoài tiền tài, sắc dục, danh vọng, ăn uống, ngủ nghỉ, giải trí, mua vui. Trong triệu triệu tư tưởng sinh khởi mỗi ngày, có bao nhiêu tư tưởng là bất thiện, bao nhiêu tư tưởng không cần thiết, và tư tưởng thiện chiếm số lượng ít ỏi bao nhiêu. Những tư tưởng sinh khởi trong tâm dù do mình chủ động hay không chủ động tác ý thì vẫn mang một dấu ấn riêng đậm nét của mỗi người. Mỗi tư tưởng lại mang về một dạng thức năng lượng tương đồng với một cảnh giới phù hợp tần số mà nó biểu hiện. Một tư tưởng tình thương cao thượng bao dung chắc chắn sẽ khiến bệ phóng và điểm tiếp nhận nguồn năng lượng đạt một trạng thái quân bình, an lạc và hạnh phúc. Trái lại, tư tưởng sân giận, tham lam, ích kỷ và ác tâm sẽ kiến tạo một luồng từ trường nóng bức, ngột ngạt và nặng nề bao quanh người phát ra và người tiếp nhận những tư tưởng đó. Đừng than trách số phận sao lại đặt lên vai ta quá nhiều khổ đau, khó khăn, chướng ngại. Suy cho cùng, khổ đau, khó khăn, chướng ngại, nghịch cảnh cũng như mũi tên do chính chúng ta bắn ra, du hành một vòng rồi quay ngược trở lại bắn trúng vào chính bản thân mình. Nếu thứ mình phát ra không phải là mũi tên mà là một bông hoa thì cái quay trở lại nhất định là góa hoa, chứ không thể là cung tên hay giáo mát. Bình yên không thể cầu xin, ban cho hay kiếm tìm ở một nơi nào khác. Bình yên bắt đầu trong từng tâm niệm nhỏ nhoi của mỗi con người. Kho tàng tuệ giác của Đức Phật đồ sộ to lớn. Nếu như không có đủ thời giờ để học và hành thì chỉ cần ghi nhớ một điều duy nhất: giữ tâm ý trong sạch. Khi tâm ý trong sạch, ý niệm bình yên, lời nói và việc làm tự nhiên đoan chính. Trong cuộc đời, chúng ta sẽ không tránh khỏi rất nhiều lần thất bại, vấp ngã trong cuộc sống. Dù ít hay nhiều thì đó cũng chính là cơ hội để bản thân chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn. Suy nghĩ tích cực thì đó chính là cơ hội. Bi quan thì cho rằng đó chính là điều kinh khủng. Chúng ta không thể vượt qua được những điều ấy. Không phải ai cũng đủ mạnh mẽ, đủ sự tỉnh táo để chấp nhận rằng có thất bại, có vấp ngã thì mới trưởng thành và cứng cáp hơn. Nếu một ngày nào đó, cuộc sống này của chúng ta, từ tình yêu cho đến công việc, gia đình, đều bên bờ vực thẳm, không có hướng đi nào khác, thì cũng đừng vội bỏ cuộc, nản chí hay sợ hãi. Sự sợ hãi sẽ chỉ khiến cho chúng ta mất thêm phương hướng. Đó là con đường ngắn nhất để cuộc đời chúng ta có một dấu chấm thật nhanh chóng. Không phải ai cũng có thể có được cho mình một công việc phù hợp ngay từ lần đầu tiên. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không đối xử chân thành, hết sức với mọi người xung quanh để trở thành một người tốt trong mắt người khác. Nếu được cho tôi lựa chọn, tôi vẫn muốn mình được là một người có khuyết điểm, không nhất thiết phải hoàn hảo. Chúng ta sinh ra không phải để làm hài lòng tất cả những người xung quanh mình, tất cả các mối quan hệ xung quanh mình. Việc làm hài lòng tất cả mọi thứ để mọi chuyện trở nên tốt đẹp liệu có xứng đáng không? Hay chúng ta đang sống theo những thói quen, sở thích của người khác? Sống là phải sống cuộc đời của chính mình, cá tính thật của chính mình. Chúng ta đang bỏ phí sức lực, thời gian và tình cảm của mình để nuông chiều những sở thích của họ một cách rất hồ đồ. Sự thật vẫn luôn là sự thật. Nếu hạ thấp bản thân, nuông chiều cảm xúc của người khác là cái giá bạn phải trả để trở nên tốt đẹp hơn thì có nên. Và đã là con người thì bất kỳ ai cũng đều phải trải qua những lần nản lòng như thế cho đến tận lúc chết. Điều đó có nghĩa rằng thất bại hôm nay của bạn là điều hết sức bình thường. Hãy nhớ điều quan trọng nhất, không phải vì bạn đã thất bại một lần mà cả cuộc đời bạn trở thành kẻ thất bại. Bạn thất bại không phải vì bạn có nhiều khuyết điểm hay thua kém người khác. Thất bại chỉ là một bài học đáng quý để bạn nhận ra rằng mình đã chọn sai cách tiếp cận để đạt được thứ mình muốn. Vì vậy, sau khi thất bại, hãy bình tĩnh tự hỏi mình, thất bại lần này đã đem lại bài học gì cho mình?
Phải tìm được câu trả lời rõ ràng về nguyên nhân thất bại thì bạn mới có thể trưởng thành hơn được. Nếu thiếu quá trình này, khả năng bạn lặp lại thất bại tương tự sẽ rất lớn. Từng luôn tự nhắc nhở mình rằng dù cuộc đời này có xảy ra chuyện quái quỷ gì đi nữa thì cũng phải biết quý trọng bản thân mình trước nhất. Có những người làm chúng ta đau lòng, chúng ta chỉ cười khẩy rồi xóa nhòa mọi thứ ngay sau đó. Con người ta ví như một kẻ mang hai cái túi, một cái trước ngực và một cái sau lưng. Cái túi chứa đựng những tật xấu của mình đeo đằng sau nên không thấy gì cả, còn cái túi đựng những khuyết điểm của người khác thì đeo ở phía trước nên nhìn thấy rất rõ ràng. Một lời bất cẩn có thể gây bất hòa, một lời độc ác có thể làm hỏng cả cuộc đời, một lời đúng lúc có thể làm giảm căng thẳng, một lời yêu thương có thể đem lại hạnh phúc. Người ta chết vì con dao đâm xuyên trái tim, có người chết vì đôi ba câu nói dẫn đến cùng cực. Một câu nói có thể khiến hàng trăm trái tim rung động, nhưng cũng một lời nói cũng có thể khiến hàng vạn trái tim đầy oán hận. Đừng nhìn vào vết mực loang trên giấy, cũng đừng quá chú tâm vào vết mực quá mức cần thiết, mà quên mất cả trang giấy trắng còn rất nhiều khoảng trắng. Con người ta cũng vậy, phần lớn chúng ta chỉ nhìn thấy vết đen, vết bẩn, cái sai, cái xấu, mà lờ đi những khoảng trắng, những cái tốt đẹp của người khác. Cách mà chúng ta nhìn người khác thực chất là đang phản ánh nội tâm của chính mình. Một người đang túng thiếu sẽ thấy khó chịu với những ai dư dả. Một người sân hận sẽ luôn thấy người khác công kích và chọc tức mình. Một người không thành thật sẽ thấy mọi người đầy giả dối. Tất cả những cảm xúc và suy nghĩ tiêu cực kia đều bắt nguồn từ một tâm thức thiếu bình an. Nên điều mà chúng ta cần làm là quay trở vào bên trong để nuôi dưỡng mảnh đất tâm hồn mình vốn đang ngập đầy giông bão. Cũng đừng nên để suy nghĩ của người khác định hình bản thân mình. Mỗi cá thể cần được tự do trong mỗi suy nghĩ, đó là sự tự do tối thiểu nhất. Ta sống một cuộc đời luôn làm theo những gì người khác nói, mà chưa từng đặt câu hỏi. Không có câu hỏi thì không có câu trả lời. Không có câu trả lời thì cứ mãi sống theo những gì người khác nói là tốt. Ta cần suy nghĩ một lần thôi cũng được, đó có thật sự tốt với ta hay không. Khi ta đặt câu hỏi, mọi thứ đều thay đổi. Đừng nằm đó sống hết ngày theo sự sắp đặt của người khác. Cho nên, này hận thù, này tuyệt vọng, này định kiến và cố chấp, hãy gạt bỏ sang một bên để cho phép bản thân mình được lắng nghe để thấu hiểu. Chỉ khi thấu hiểu thật sự, ta mới tạo nên được những khoảnh khắc tuyệt vời cho những người ta yêu thương. Học cách thấu hiểu và cảm thông, nếu người anh em chưa làm được điều đó, chỉ ít hãy học cách lắng nghe. Khi ta im lặng, ta tự khắc sẽ học được cách lắng nghe. Thường thì chúng ta chỉ muốn nói, mà đôi khi quên mất chúng ta cũng cần học cách im lặng. Tài sản quý nhất của con người không chỉ là một cái đầu đầy kiến thức, mà nó còn phải có một trái tim đầy yêu thương. Lắng nghe để hiểu, nhìn lại để thương. Một đôi tay sẵn sàng lắng nghe và đôi tay sẵn sàng giúp đỡ luôn luôn cần thiết trong cuộc sống này. Nhân sinh đông đúc, hồng trần đầy thị phi. Người đi lướt qua nhau nhiều vô kể. Trong triệu triệu sát na là có đôi lần tương ngộ. Trong vài lần tương ngộ hiếm hoi, được đôi lần một đoạn đường sinh tử đi bên cạnh nhau. Trong một vài lần ở cạnh nhau ấy, chắc gì tìm được người vì nhau mà thấu hiểu. Bởi thế, người trong nhân gian ngước mắt lên trời xanh, cúi đầu nhìn đại địa, cảm thán hỏi cùng chăng sao tuế nguyệt. Quen biết đầy thiên hạ, tri kỷ được mấy người. Nếu ai đó trong đời này gặp được người hiểu mình, coi như người đó quá ư may mắn. Bể khổ sinh tử mênh mông không chốn tận cùng, ký ức buồn thương của kiếp người chất chồng dài theo năm tháng. Chúng ta cần một người thấu hiểu lắng nghe để đi qua những ngày tháng nặng nhọc trên cõi trần ai. Lắng nghe được bằng cả thấu hiểu và yêu thương không làm được gì to tát lớn lao, nhưng cũng khiến nỗi khổ niềm đau vơi đi rất nhiều. Vì thế nên trong Phật giáo Đại Thừa có hình tượng một vị Bồ Tát lắng nghe sâu với tình thương cho chúng sanh bớt khổ. Người có thể mang đến hạnh phúc và làm cho người bớt khổ đích thị là một bậc đại nhân hiếm gặp trong chốn ta bà. Và nếu có lòng, ai cũng có thể trở thành những bậc đại nhân vì cuộc đời mà biểu hiện.
người ta chỉ làm tổn thương nhau vì người ta chưa thấu hiểu. Nếu đôi mắt nhân sinh có thể nhìn thấu tâm can, thấu tận ngọn nguồn của những ký ức khổ đau của vô lượng kiếp luân hồi mà một người phải chịu đựng, thì họ sẽ chẳng thể nào đành lòng chất lên đầu của kẻ khác một chút khổ đau nào thêm nữa. Người gây ra khổ đau cho kẻ khác là chính là những người đã hoặc đang ôm trong mình những dày vò, thương tích, tổn thương. Một người sống có nhiều hạnh phúc bình an thì trong tim không thể chứa đựng quá nhiều khổ đau đến vậy. Thấy được điều này để biết rằng người gây ra khổ đau cũng là nạn nhân của những đau khổ. Họ thiếu một chút phước duyên để thực tập làm thăng hoa những khổ đau và biến khổ đau thành tình thương và trí tuệ cho mình. Một người chưa dễ thương, một người có quá nhiều sân hận, cần rất nhiều sự bao dung, tình thương và sự thấu hiểu của kẻ khác. Tiếc thay, vì chưa thấu hiểu nên khi bị ai đó làm đau, người ta lại ném khổ đau nhiều hơn trở lại kẻ làm đau mình. Và cứ thế, nỗi khổ niềm đau ngày một thêm sâu, không hồi kết. Người có trí tuệ sâu và có tình thương lớn là người đủ dũng khí ôm nhận những nỗi đau của mình mà không phản kháng hay làm vung vãi nỗi đau của mình lên kẻ khác. Ngọn lửa khổ đau khi chạm tới những người này, chúng phải dừng lại và hóa thành những cơn gió làng mây, vụt thoát lên trên chân trời tự do, cao rộng ngàn đời, để trên mặt đất chỉ còn lại bình an và những cánh hoa vàng lặng lẽ rơi, gối đầu không mộng mị. Thế gian lẽ thường, người ta ngẩng cao đầu thì dễ, nhưng cúi đầu khiêm hạ thì khó. Người nói nhiều thì dễ, nhưng biết cách im lặng thì khó. Hứa hẹn nhiều thì dễ, nhưng làm được điều mình hứa mới khó. Nghi ngờ, nghĩ xấu cho người thì dễ, nhưng tin tưởng và nghĩ tốt cho người thật khó làm theo. Chúng ta thường thấy nhiều lỗi lầm của người, nhưng lại chẳng mấy khi thấy được lỗi của mình, dù có hiển hiện trước mắt. Những gì mình làm cho người mình nhớ rất rõ, nhưng lại hay quên báo đáp công ơn của người khác đã làm cho mình. Thương quý người tốt đẹp đáng yêu không khó bằng thương được người còn nhiều lỗi lầm khiếm khuyết. Cúi đầu trước cường quyền ác đạo lại dễ hơn cúi đầu quy y theo bậc thánh nhân. Hưởng thụ và chạy theo dục lạc thế gian dễ hơn trì giới và sống giản đơn giữ mình theo phạm hạnh. Thọ giới thì dễ, trì giới mới khó. Chạy theo trần cảnh thì dễ, buông bỏ xả ly thật quá xa vời. Luân hồi vốn đang có sẵn, giải thoát thật khó làm. Tâm người ngã mạn uất ngàn, người chỉ cần lạy một lạy, buông bỏ bản ngã thâm sâu. Trời bỗng cao hơn, đại địa lập tức mở ra, thênh thang rộng lối. Nếu muốn ngồi trên tòa sen, thì trước tiên ta phải đứng được trong bùn nhơ nước động, làm được điều mà người khác ngại làm, và chịu đựng được những điều mà người khác khó lòng chịu đựng được. Cúi đầu đảnh lễ Đức Thế Tôn với tất cả ngũ uẩn tương tức thâm sâu biểu hiện trong muôn trùng nhân duyên dị biệt. Cầu xin Ngài hãy cho mọi chúng sanh thấy được sự biểu hiện đẹp đẽ của Ngài có mặt trong họ và ở tại nơi con. Nam Mô Buddhaya. Mọi chuyện trên thế gian thường thuận theo một quy luật nhất định, mới bảo mọi sự tùy duyên. Tường duyên hồng trần hợp tan vô định, đến phút cuối chỉ là khách bộ qua đường. Hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên diện kiến bất tương phùng. Nếu người có duyên, có tình cảm với nhau, dẫu cách xa nghìn vạn dặm vẫn xem như bên cạnh. Ngược lại, người không duyên, không có tình cảm, dẫu có gặp mặt vẫn tựa như xa cách. Tôi đã hiểu sự đời như thế, nên tập cho mình có đời sống thanh nhã, tự tại, vô tư, không phiền lo. Bởi trầm tư quá khiến mình thành khép kín. Chúng ta đã gặp nhau nhiều lần trong đời, nhưng được mấy người hiểu bạn và tôi. Có thật nhiều người quý mến bạn, nhưng khi bạn cần sự san sẻ giúp đỡ của ai đó thì được mấy người tìm đến. Chính thời gian làm cho tôi hiểu sự đời nhiều hơn. Hạnh phúc không phải cứ mãi ở bên cạnh nhau, hạnh phúc chỉ là cần hiểu nhau. Thương nhau
không nhất thiết phải nói nhiều với nhau, mà cùng nhau giúp nhau vượt qua mọi khó khăn. Khi tôi khó khăn, bạn luôn bên cạnh, đồng hành, giúp tôi vượt qua, thì cả cuộc đời này làm sao quên được. Sông có thể không dài, núi có thể không rộng, nhưng nước chảy đá tất phải mò. Có nhiều chân lý mãi mãi là chân lý, thuận theo lẽ tự nhiên, mình nhất định sẽ yên bình. Vì sự sống vốn biến dịch, nên mới sinh ra cái này, cái kia, đồng hành với nhau. Tuy hai mà một, tuy một mà hai. Bình an vốn không thể tìm ở một nơi thanh vắng yên bình, mà chính tại lòng mình có thể an nhiên bất động trước sóng ba đạo, dông bão. Cái gì đến, ắt phải đến. Điều gì xảy ra, nên phải xảy ra. Chỉ là đúng thời điểm nhân duyên hội tụ, thì quả tự kết thành. Dù muốn dù không, cũng chẳng thể nào thay đổi được. Bước qua những tháng ngày không bình yên, chỉ có thể bằng con tim bao dung, chấp nhận. Tâm thái điềm tĩnh mới có thể nhận ra được, chẳng có gì là tồn tại mãi mãi lâu dài, dù đó là hạnh phúc hay khổ đau đi nữa. Sống chỉ có thể làm lay động mặt hồ, nhưng không thể khuấy động nước trong lòng sông. Người có nội tâm nông cạn dễ bị dao động và tổn thương trước khổ đau nghịch cảnh. Khí chất hơn nhau ở sự bình thản, khả năng bất động trước khổ đau nghịch cảnh đến với mình. Cái gì hướng vào trong, kết tụ thì cô đặc và vững chãi lâu bền. Cái gì hướng ra bên ngoài thì không an tịnh, giãn nở, tán loạn và bấp bênh. Hành trình của hạnh phúc và bình an cũng thế. Đó là hành trình trở về, hướng nội và đi tới tận cùng cốt lõi của tâm, để tìm ra đâu là bản chất của sinh diệt, đâu mới là hạnh phúc chân thực của mình. Người có thể mang đến những hạnh phúc ái ân, nhưng cũng để lại những vết thương đầy đoạn trường, nghiệt ngã. Nếu đã trót mưu cầu hạnh phúc, thì cũng phải can đảm đón nhận những vết tấu cạo của biển khổ nhân gian. Chỉ muốn hưởng trái ngọt hoa thơm, thì những đắng cay khổ sầu, ai sẽ thay ta nhận lãnh đây? Lòng chỉ muốn đơn thuần hạnh phúc, nhưng tâm lại chối bỏ khổ đau. Thế chẳng phải mình đã quá tham lam vị kỷ sao? Một khi chấp nhận bước vào cuộc chơi, thì cũng hãy hiên ngang mà đối đầu với thử thách. Chấp nhận trôi nổi giữa chốn hồng trần, thì cũng bản lĩnh mà dẫm đạp lên những chướng ngại chông gai. Đời không cho ai cái gì tốt đẹp, vui vậy, mà không để lại những tủi hờn, đau đớn. Muốn gót chân không lắm lên bùn đất, thì đừng cố chấp si mê mà bước vào vũng đời lầy lội, tối tăm. Cách cảnh thanh tịnh an nhàn, thì tâm đừng chạy theo thị phi nơi trần cảnh. Qua một đêm dài lạnh giá, ngày mới nắng lên lại tươi đẹp rạng ngời. Người càng kinh qua nhiều khổ lụy trần lao, trái tim từ quan bao dung ngày càng thêm rộng lớn. Cổ kinh Đức Thế Tôn diễn bày về cực lạc, nơi được cho là không khổ toàn vui, hạnh phúc an lành theo thời gian tĩnh tại. Người nghe kinh lại mang ra so đo với thế giới khổ lụy chốn hồng trần, nhưng có lẽ đã quên rằng cõi giới bên kia là cõi giới của tâm thức vô tánh vô tác, không mong cầu, không đến cũng chẳng đi, thuần thiện oai nghi và tràn đầy chánh niệm. Người ta không có khổ đâu, vì tâm họ lúc nào cũng tràn ngập yêu thương chói sáng, không tham đắm giận hờn, lung lạc si mê. Men theo lời kinh để thử xem một ngày chúng sanh bên Tây Phương sống phúc lạc như thế nào, tự khắc chúng ta sẽ nhận chân đâu là ngọn nguồn của hạnh phúc. Sáng hứng hoa đi khắp mười phương dân cúng Phật, trưa về thọ thực thiền hành trong chánh niệm từ bi. Chiều nghe thuyết giảng diệu pháp học kinh, tối đến lại chuyên cần nhiếp phục tâm mình vào định. Cả ngày sống trong giới định tuệ như thế, làm sao khổ đau có thể chen vào? Trong khi chúng sanh cõi ta bà, lòng chất nặng ưu tư, tâm không rong ruổi về tương lai, thì lại trôi dạt về những tiếc thương sầu đau của quá khứ.
tim người chật hẹp thiếu sự hiểu biết bao dung, hành động khẩu ý thân tuôn trào trong dục vọng, tam độc dẫy đầy, lửa tình rực cháy, tự mình thiêu đốt, tự mình hủy hoại thân tâm. Lòng chưa nghĩ tưởng xả buông, lấy gì làm căn cơ để khép mình vào định tuệ. Cái gì cũng muốn có, nhưng duy nhất khổ đau thì lại tránh né, chẳng muốn đến với mình. Đạo lý này lấy đâu ra để thỏa mãn lòng người tham lam lạ lùng quái đản này? Muốn hết khổ đau thì lòng đừng ôm quá nhiều mộng tưởng. Muốn giải thoát khỏi luân hồi thì lòng đừng chất chứa tham ái thiên thu. Thương nhưng không nắm không tìm, khổ nhưng không đè nén, không tìm cầu hay trốn chạy. Người làm khổ ta khó tha thứ được thì cũng phải cố tha thứ bao dung. Đối với chấp giữ trong cuộc đời, dầu khó buông được nhưng cũng phải buông tay mạnh mẽ. Dừng lại mọi sự mong cầu, đó chính là đạo đức. Mọi sự đến đi trong đời, cơ hội như mây bay trên núi, nước chảy bên đồi, lên xuống gập ghềnh, cuối cùng cũng xuôi về biển lớn. Nơi tâm thức này đã có sẵn đầy đủ trí tuệ từ bi. Hạnh phúc và tình thương vốn dĩ chưa bao giờ vắng mặt. Người trong thiên hạ lấy mốc 100 năm là hạn định, nhưng mức trung bình của một đời người vào khoảng 70-80 năm. Tới lúc ấy rồi thì ai cũng đến đi theo lẽ đời hư ảo. Thời hoa niên tung bay khắp năm châu bốn bể, học hỏi, đào luyện bản thân và khám phá thế gian nhiều biến động, nhưng cũng rất tươi tắn lạ kỳ. Đến lúc trung niên bắt đầu học cách dừng lại, chiêm nghiệm lẽ vi diệu của cuộc đời, đội tâm hướng vào trong và bắt đầu sống hòa hợp với vũ trụ, nhân sinh. Lão niên bắt đầu rệu rạo, sinh mạng như lá mùa thu, xác xơ và lung lay trước gió, chỉ chờ ngày nhân duyên sinh mệnh chấm dứt, lại trở về cội nguồn đất mẹ, theo vòng quay sinh diệt của đất trời mà luân hồi trong muôn ngàn biểu hiện có, không. Tâm thái lúc giờ đây đã học được cách dần buông bỏ mong cầu. Đôi bàn tay bắt đầu biết chơ đi những gì đã từng chấp thủ. Vào lúc 7, 8, 90 ấy, trên đầu già thật rồi, vô thường lão tử không còn gửi thư thăm hỏi, mà đã đến ôm sát cạnh bên. Hãy thử ngẫm vào giây phút ra đi ấy, những người ta đã yêu thương, những ai đã từng thù hận, những điều trân quý, những thứ phấn đấu cả đời đạt được, rồi có nghĩa lý gì? Đứng một bên bất lực mà nhìn lại xác thân tứ đại của mình đang nằm lạnh lùng kia, cùng những người quen biết vây quanh, từ sâu trong tâm khảm họ đang khóc thương hay trách móc. Vào phút giây ấy, thứ mà người ta nhớ đến nhau nhất là gì nếu không là sự tử tế? Một đời duyên phận, 5 tháng bình yên, hạnh phúc sẽ chia cùng nhau trên một đoạn đường ân nghĩa. Nếu ai đó khóc thương cho sự ra đi của mình, thì ít nhất với họ, mình đã sống tốt đẹp. Giá trị cả đời người đong đo bằng những điều mà người ta đã làm cho người khác và sự cống hiến dành cho cuộc đời này. Ta đã làm gì để giúp đỡ và cứu vớt được cho ai? Hay chỉ là mang đến khổ đau, bức bách và ác cảm cho kẻ khác? Có những người tuy đang sống giữa cuộc đời này, nhưng khi ai đó chỉ nghe đến tên thôi, đã người giật mình sợ hãi. Thấy dáng hình, tim họ lập tức nhói đau. Để cho đến cơ sự này, đến đi của ta cũng chẳng còn ý nghĩa. Mấy mươi năm chỉ là tồn tại, chứ chưa thực sự sống đúng nghĩa sinh mệnh con người. Ra đi, dù là trong tình thương thanh thản hay trong sự hối tiếc dày vò, tất cả tùy thuộc vào nhân sinh đối đãi, phương cách mà người ta chọn lựa thương nhau. Một đời sống tận tụy dâng tặng yêu thương, sự tiếp nối bao giờ cũng lấp lánh và sáng ngời, dù có đi đến cõi giới nào chăng nữa. Bình yên đến trong mỗi sớm mai, an lành đi trong từng chiều tối.